Mến chào các bé. Hôm nay chúng ta sẽ đến với một câu chuyện cổ tích Việt Nam mới. Câu chuyện được mang tên Sự tích Tháp Báo Ân. Ngày xưa, ở xã Bình Quân, huyện Cẩm Giàng, có vợ chồng một phú ông nọ sinh được mỗi một cô con gái. Cô xinh đẹp nhất làng, tính nết là dịu dàng, hiền hậu. Nhưng nhà cô có nuôi thầy cho con trai ăn học. Phú ông cũng cho con gái theo đòi nghiêng bút. Cô rất thông minh, học chóng tiến tới. Chẳng bao lâu đã thông kinh sách. Nghe tin cô đẹp người, tốt nết lại hay chữ. Bọn con trai quanh vùng cũng đã nhiều kẻ rắp ranh. Nhưng phú ông tự nhủ, con gái ta phải sánh duyên với người nào văn chương lỗi lạc, chứ về với bọn phàm phu tục tử thì thật uổng phí xuân xanh một đời. Nghĩ vậy, có mấy đám con nhà giàu và quyền quý cho người tới dạm hỏi, ông đều lắc đầu từ chối. Cô gái càng lớn càng xinh, càng chăm học, thơ phú làm ra khó có ai theo kịp. Nhưng không ngờ thật là trớ trêu, trong người cô mang một chứng bệnh mà thầy thuốc đành bỏ tay. Đó là bệnh hủi. Chứ cô còn e lệ giấu kín, không cho ai biết. Nhưng ngày một ngày hai, những chỗ sưng thối lở loét bắt đầu hành hạ. Cô không thể che mắt thiên hạ được. Thấy bà con làng xóm xì xào về bệnh tình của con gái, và cũng e ngại chứng bệnh dễ lây. Phú ông đành phải làm một ngôi nhà bên cạnh đường, nhưng xa làng, để cho cô ở riêng biệt. Chỉ thỉnh thoảng cho con hầu mang tới gạo muối, tiền nông cho cô chi dùng hàng ngày, không để thiếu thốn. Cứ như thế, cô gái xấu số nọ chịu nhận cuộc sống cô đơn buồn rầu đã hơn một năm. Một hôm, có một thầy cử trẻ tuổi trên đường đi thi hội. Vừa đi lọt vào lùm cây thì trời bỗng đổ cơn mưa. Anh nhanh chân tìm một gốc cây để ẩn nấp. Nhưng trận mưa kéo dài mãi đến tối, cho nên vừa ngớt hột mưa, anh phải vội vã đi tìm chỗ nghỉ trọ. Vừa hay bên cạnh đường, anh thấy le lối có ánh đèn, bèn chạy tới gọi cổng. Không biết đấy là nhà cô gái Hủi. Tiếng cô gái nói vọng ra, ai đấy, hãy đi kiếm chỗ khác mà trọ, ở đây nhà cửa chật chội không ở được đâu. Đứng ở ngoài cửa, thầy cử ta nèo nài, tôi đây, xin làm ơn cho tôi vào hơ nóng một tí, kẻo vừa rồi mưa ướt hết cả. Xin mời khách đi nữa sẽ có một chỗ trọ, nhà tôi vắng vẻ không tiện mời vào. Tôi là cử nhân họ Trần đi thi hội, vì làng xóm còn quá xa, xin cho nghỉ lại một tí, nếu không tiện thì tôi sẽ đi. Thấy giọng có vẻ cầu khẩn, lại nghe khách tự xưng là con nhà lễ giáo. Cô gái bỗng động lòng thương, bèn ra mở cổng mời vào. Dưới bóng đèn, cô thấy khách là một chàng trai ngoài 20 tuổi, dáng người nho nhã, ăn nói lễ phép, thì không nỡ từ chối, nên tươi cười. Bố mẹ đi vắng cả, chỉ có Tiếp ở nhà. Người xưa có nói, nam nữ thận trọng từ cái trao tay. Mời chàng trọ lại đây thật là bất tiện. Nhưng nay thấy chàng đi đường mệt nhọc và ướt át, chẳng dám khăng khăng giữ lễ. Vậy mời chàng cứ nghỉ lại đây, có cần gì thiếp xin giúp đỡ. Nói rồi đốt lửa cho khách sưởi, lại thổi cơm mời ăn. Thầy cử thấy cô gái mặt mũi xinh đẹp, ăn nói khôn ngoan, tốt bụng, lại có vẻ có nhà có học, thì trong bụng lấy làm mến, bèn hỏi. Đa tạ cô chẳng nể phiền hà, hết lòng giúp đỡ.
Việc đó tôi không dám quên ơn. Tôi cũng không ngờ cô lại là kẻ theo nghiệp xách đèn. Chẳng hay cô là con gái nhà ai, bố mẹ làm gì. Cô gái nói thật tất cả, trừ cái bệnh của mình. Thấy cô học giỏi, thầy cử bèn cùng cô xướng họa. Hai bên đối đáp với nhau đến khuya. Dần dần từ chỗ yêu mến, thầy cử đâm ra bạo dạn. Lại thấy chủ nhân một thân một mình, thầy bèn ngỏ lời đến nước kết hôn. Thương thân tuổi phận, cô gái rơi nước mắt, nói: phận thiếp xấu số, không đáng là kẻ nâng khăn sửa túi cho chàng. Xin chàng hãy để tâm vào việc thi cử trước mắt, sau này có gì cũng chưa muộn. Thấy nàng sụt sùi, thầy cử không biết ẩn tình, bèn bước lại khuyên dỗ. Cuối cùng không ngăn được lửa tình, anh nắm lấy tay nàng đòi cầu thân. Cô gái tuy e lệ cũng không từ chối. Hai bên coi nhau như vợ chồng. Sáng dậy, thầy cử vội ra đi cho kịp ngày thi. Khi hai bên từ giã, anh hẹn: một lời đã thề quyết 100 năm, xin nàng hãy chịu khó chờ. Chuyến này dù đổ hay hỏng, tôi cũng sẽ cậy người đưa Lục Lễ đến rước nàng làm vợ. Sau khi thầy cử ra đi, cô gái nghĩ đến số phận hẩm hiu thì vô cùng đau khổ. Cô tự nghĩ: ta may mắn được chàng thương tới, nhưng chàng đâu có biết ta bệnh hoạn khốn khổ thế này. Nếu chàng mà biết thì ta còn mặt mũi nào nữa. Chẳng thà chết quách còn hơn. Suốt ngày hôm ấy, nàng vừa tưởng nhớ vừa tuyệt vọng. Trong một cơn phẫn chí đến cực độ, cô gái bỗng dưng ngất đi, hồn lìa khỏi xác lúc nào không biết. Sau đó mấy ngày, vợ chồng phú ông mới hay tin. Cả nhà đổ tới chỉ còn biết than khóc và an táng người bạc mệnh ở ngay trong ngôi nhà của nàng. Lại nói chuyện thầy cử sau khi giã từ, đi luôn mấy ngày tới Kinh Kỳ. Hình ảnh cô gái tài hoa gặp nhau trong một đêm tình nghĩa, ái ân choáng hết tâm trí chàng trẻ tuổi. Vào trường thi, bài của anh làm rất trôi chảy. Nhưng khi vào kỳ cuối, bài văn sách đầu đề ra có phần hiểm hóc, làm anh cứ ngậm bút mãi. Cuối cùng viết thành bài. Nhưng sau khi ra trường, bước về quán trọ, anh mới nhớ là mình đã viết nhầm mấy chỗ. Anh lắc đầu tặc lưỡi: chết thật, thế này thì còn đổ với Đạt thế nào nữa. Lúc ông chủ khảo chấm đến bài của anh thì thấy không thể đổ được, sắp hạ bút xuống phê chữ liệt. Chủ khảo bỗng thấy tay mình như bị ai giữ cứng. Ông đành phải bỏ bút xuống bàn. Bỗng ông cảm thấy buồn ngủ ríu mắt. Chợp đi một lúc, ông mơ màng thấy một cô gái rất xinh tiến tới trước mặt, chắp tay vái lia lịa và nói: đây là quyển thi của chồng tôi, xin ngài làm ơn rộng bút cho. Tỉnh dậy, chủ khảo lấy làm lạ, bèn đọc lại một bài văn một lần nữa, thì cũng lại thấy không thể đổ được. Toan cầm bút phê thì quảng bút tự nhiên rơi xuống đất. Ông chưa kịp nhặt lên, bỗng lại chợp đi. Bóng cô gái lúc nãy lại hiện ra trước mặt. Một hai, xin hãy vớt cho quyển văn ấy. Ông bèn hỏi: nàng ở đâu ra? Đáp: tôi là con gái họ Nguyễn, quán xã Bình Quận, huyện Cẩm Giang. Thế rồi bóng cô gái lại biến đi. Chủ khảo giật mình tỉnh dậy. Ông hết sức ngạc nhiên, miệng lẩm bẩm: quái lạ, nhà thí sinh này hẳn có âm công gì đây, nên âm hồn theo từ xa đến để báo. Ta cũng không nỡ thẳng tay. Nghĩ vậy, cuối cùng cũng lấy vớt cho đổ. Hôm thầy cử,
bây giờ đã là quan Tân Khoa, cùng các bạn đến chào chủ khảo, thì ông này lưu một mình Tân Khoa họ Trần lại, đoạn hỏi anh đã có vợ chưa? Anh mới đáp, thưa chưa. Thế nhà anh có làm âm công gì không? Anh mới lắc đầu, tôi không nghe ai nói gì, chắc là chẳng có. Chủ khảo bèn kể cho anh nghe về một cô gái 2 lần báo mộng trong khi chấm bài. Sau này Ráp Phách mới biết đó là bài của anh, rồi nói, anh đáng lý không được đổ, vì bài văn sách làm kém. Được đổ cũng nhờ cô gái ấy. Nghe đoạn, anh ngồi ngẫm nghĩ hồi lâu, nhưng cũng không hiểu ra thế nào cả. Đành nói ít câu cảm ơn rồi cáo từ ra về. Lần vinh quy ấy, quan Tân Khoa họ Trần nhắm người nhà phải sắm thêm cái võng thứ hai. Anh dự định khi đoàn về ngang ngôi nhà của người yêu thì đón nàng về, luôn thể vinh quy cùng với vu quy một ngày. Không ngờ khi số cổng bước vào, đã thấy một ngôi mã mới nằm lù lù ở giữa nhà. Anh giật mình, tưởng như có gáo nước lã dội vào lưng. Nghĩ rằng lần trước mình gặp phải ma. Lập tức anh cho người nhà đi dò hỏi. Người nhà trở về báo cho anh biết đó là mã một cô gái con nhà phú ông nọ, chưa chồng, nhưng bị hủi phải ra ở riêng tại đây, chỉ mới mất trong vòng nửa tháng nay. Bấm đốt ngón tay, anh mới biết người yêu mất sau khi mình đi một ngày. Sực nhớ tới câu chuyện kể của chủ khảo, anh hết sức thương cảm, miệng mới lẩm bẩm, như thế là hồn nàng đã theo ta đến Kinh Kỳ để giúp cho ta khỏi bị đánh hỏng. Sau khi công việc vinh quy đã xong, anh tìm đến nhà phú ông kể hết mọi việc cho nghe, rồi nói, mặc dù nàng đã chết, cũng xin ông cho tôi được làm rể, vì một ngày cũng là nghĩa. Phú ông không ngờ lại có chuyện lạ lùng như thế, chối từ không dám nhận. Nhưng vì quen nghè mới nói mãi, cuối cùng ông đành vâng lời. Bấy giờ anh mới sắm sửa một lễ tể trọng thể, đưa đến nhà nàng, lấy danh nghĩa là chồng tế vợ, lại thuê thợ xây bên cạnh mã một cái tháp, trong lòng có mấy chữ: cô Nguyễn Thị là vợ của tiến sĩ họ Trần. Dân quanh vùng ấy gọi tháp ấy là tháp báo ân. Câu chuyện của chúng ta đến đây đã hết rồi. Chúc cái bé ngoan ngoãn và vâng lời ba mẹ nha.